Mời các bạn cùng đón nghe trích đoạn Đất nước, trích trong trường ca Mặt đường khát vọng của nhà thơ Nguyễn Khoa Điềm. Khi ta lớn lên, đất nước đã có rồi. Đất nước có trong những cái ngày xưa mẹ thường hay kể. Đất nước bắt đầu với miếng trầu bây giờ bà ăn. Đất nước lớn lên khi dân mình biết chồng che mà đánh giặc. Tóc mẹ thì bới sau đầu, cha mẹ thương nhau bằng gừng cay muối mặn. Cái kèo cái cột thành tên, hạt gạo phải một nắng hai sương, xay, giã, dần, sàng. Đất nước có từ ngày đó. Đất là nơi anh đến trường, nước là nơi em tắm, đất nước là nơi ta hò hẹn, đất nước là nơi em đánh rơi chiếc khăn trong nỗi nhớ thầm. Đất là nơi con chim phượng hoàng bay về hòn núi bạc, nước là nơi con cá ngư ông móng nước biển khơi. Thời gian đằng đẵng, không gian mênh mông, đất nước là nơi dân mình đoàn tụ. Đất là nơi chim về, nước là nơi rồng ở. Lạc Long Quân và Âu Cơ đẻ ra đồng bào ta trong bọc trứng. Những ai đã khuất, những ai bây giờ yêu nhau và sinh con đẻ cái, gánh vác phần người đi trước để lại, dặn dò con cháu chuyện mai sau. Hằng năm ăn đâu làm đâu cũng biết cúi đầu nhớ ngày dỗ tổ. Trong anh và em hôm nay đều có một phần đất nước. Khi hai đứa cầm tay, đất nước trong chúng ta hài hòa nồng thắm. Khi chúng ta cầm tay mọi người, đất nước vẹn tròn, to lớn. Mai này con ta lớn lên, con sẽ mang đất nước đi xa đến những tháng ngày thơ mộng. Em ơi em, đất nước là máu xương của mình, phải biết gắn bó và san sẻ, phải biết hóa thân cho dáng hình xứ sở, làm nên đất nước muôn đời. Những người vợ nhớ chồng còn góp cho đất nước những núi vọng phu. Cặp vợ chồng yêu nhau góp nên hòn chống mái. Gót ngựa của thánh gióng đi qua còn trăm ao đầm để lại. 99 con voi góp mình dựng đất tổ hùng vương. Những con rồng nằm im góp dòng sông xanh thẳm. Người học trò nghèo góp cho đất nước mình núi bút non nghiên. Con cóc con gà quê hương cùng góp cho Hạ Long thành thắng cảnh. Những người dân nào đã góp tên ông Thấp, ông Trang, bà Đen, bà Điểm, và ở đâu trên khắp ruộng đồng gò bãi chẳng mang một dáng hình, một ao ước, một lối sống ông cha. Ôi đất nước sau 4.000 năm đi đâu ta cũng thấy những cuộc đời đã hóa núi sông ta. Em ơi em, hãy nhìn rất xa vào 4.000 năm đất nước. Năm tháng nào cũng người người lớp lớp, con gái con trai bằng tuổi chúng ta cần cù làm lụng. Khi có giặc người con trai ra trận, người con gái trở về nuôi cái cùng con. Ngày giặc đến nhà thì đàn bà cũng đánh. Nhiều người đã trở thành anh hùng. Nhiều anh hùng cả anh và em đều nhớ. Nhưng em biết không, có biết bao người con gái con trai trong 4.000 lớp người giống ta lứa tuổi, họ đã sống và chết giản dị và bình tâm. Không ai nhớ mặt đặt tên, nhưng họ đã làm ra đất nước. Họ giữ và truyền cho ta hạt lúa ta trồng. Họ truyền lửa qua mỗi nhà, từ hòn than qua con củi. Họ truyền giọng điệu mình cho con tập nói. Họ gánh theo tên xã, tên làng trong mỗi chuyến di dân. Họ đắp đập bê bờ cho người sau trồng cây hái trái. Có ngoại xâm thì chống ngoại xâm, có nội thù thì vùng lên đánh bại. Để đất nước này là đất nước nhân dân, đất nước của nhân dân, đất nước của ca dao thần thoại. Dạy anh biết yêu em từ thuở trong nôi, biết quý công cầm vàng những ngày lặn lội, biết chồng che đợi ngày thành gậy, đi trả thù mà không sợ dài lâu. Ôi những dòng sông bắt nước từ đâu, mà khi về đất nước mình thì bắt lên câu hát. Người đến hát khi trèo đò, kéo thuyền vượt thác, gợi trăm màu trên trăm dáng sông xuôi. Trích đoạn 90 câu thơ đầu trong bài thơ Việt Bắc của nhà thơ Tố Hữu. Mình về, mình có nhớ ta, 15 năm ấy thiết tha mặn nồng. Mình về, mình có nhớ không,
nhìn cây nhớ núi, nhìn sông nhớ nguồn. Tiếng ai tha thiết bên cồn, bâng khuâng trong dạ bồn chồn bước đi. Áo chàm đưa buổi phân ly, cầm tay nhau biết nói gì hôm nay. Mình đi có nhớ những ngày mưa nguồn suối lũ những mây cùng mù. Mình về có nhớ chiến khu, miếng cơm chấm muối mối thù nặng vai. Mình về rừng núi nhớ ai, chám bùi để dụng măng mai để già. Mình đi có nhớ những nhà, hắt hiu lau xám đậm đà lòng son. Mình về còn nhớ núi non, nhớ khi kháng Nhật thuở còn Việt Minh. Mình đi mình có nhớ mình, tân trào hồng thái mái đình cây đa. Ta với mình với ta, lòng ta sâu trước mặn mà đinh ninh. Mình đi mình lại nhớ mình, nguồn bao nhiêu nước nghĩa tình bấy nhiêu. Nhớ gì như nhớ người yêu, trăng lên đầu núi nắng chiều lưng nương. Nhớ từng bàn khói cùng sương, sớm khuya bếp lửa người thương đi về. Nhớ từng rừng nứa bờ tre, ngòi thia, sông đáy, suối lê, vơi đầy. Ta đi ta nhớ những ngày, mình đây ta đó đắng cay ngọt bùi. Thương nhau chia củ sắn lùi, bát cơm xẻ nửa chăn xuôi đắp cùng. Nhớ người mẹ nắng cháy lưng, điệu con lên dãy bè từng bắp ngô. Nhớ sao lớp học y tờ, đồng khuya đuốc sáng những giờ liên hoan. Nhớ sao ngày tháng cơ quan, gian nan đời vẫn ca vang núi đèo. Nhớ sao tiếng mõ rừng chiều, chảy đêm nện cối đều đều suối xa. Ta về mình có nhớ ta, ta về ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh sao gài thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đan nón chút từng sợi giang. Ve kêu rừng phách đổ vàng, nhớ cô em gái hái măng một mình. Rừng thu trăng rọi hòa bình, nhớ ai tiếng hát ân tình thủy chung. Nhớ khi giặc đến giặc lùng, rừng cây núi đá ta cùng đánh tây. Núi răng thành lũy sắt dày, rừng che bộ đội, rừng vây quân thù. Mênh mông bốn mặt sương mù, đất trời ta cả chiến khu một lòng. Ai về ai có nhớ không, ta về ta nhớ phủ thông đèo ràng. Nhớ sông Lô, nhớ phố Ràng, nhớ từ Cao Lạng, nhớ sang Nhị Hà. Những đường Việt Bắc của ta, đêm đêm rầm rập như là đất rung. Quân đi điệp điệp trùng trùng, ánh sao đầu súng bạn cùng ngũ nan. Dân công đỏ đuốc từng đoàn, bước chân nát đá, muôn tàn lửa bay. Nhìn đêm thăm thầm sương dày, đèn pha bật sáng như ngày mai lên. Tin vui chiến thắng trăm miền, hòa bình Tây Bắc Điện Biên vui về. Vui từ Đồng Tháp An Khê, vui lên Việt Bắc đèo dê núi Hồng. Ai về ai có nhớ không, ngọn cờ đỏ thắm gió lồng cửa hang. Nắng trưa rực rỡ sao vàng, trung ương chính phủ luận bàn việc công. Điều quân chiến dịch thu đông, nông thôn phát động giao thông mở đường. Giữ đê, phòng hạn thu lương, gửi giao miền ngược thêm trường các khu. Ở đâu u ám quân thù, nhìn lên Việt Bắc cụ Hồ sáng soi. Ở đâu đau đớn giống nòi, trông về Việt Bắc mà nuôi chí bền. 15 năm ấy ai quên, quê hương cách mạng dựng nên Cộng Hòa. Mình về mình lại nhớ ta, mái đình hồng thái, cây đa tân trào. Bài thơ Tây Tiến của nhà thơ Quang Dũng. Sông Mã xa rồi Tây Tiến ơi, nhớ về rừng núi nhớ chơi vơi. Sài khao sương lấp đoàn quân mỏi, mường lát hoa về trong đêm hơi. Dốc lên cúc quỳu dốc thăm thầm, heo hút cồn mây súng người trời. Ngàn thước lên cao ngàn thước xuống, nhà ai pha luông mưa xa khơi. Anh bạn dãi sầu không bước nữa, cụp lên súng mũ bỏ quên đời. Chiều chiều oai linh thác gầm thét, đêm đêm mường hịch cọp treo người. Nhớ ôi Tây Tiến cơm lên khói, Mai Châu mùa em thơm nếp xôi. Doanh trại bừng lên hội đuốc hoa, kìa em xiêm áo từ bao giờ. Khèn lên man điệu nàng e ấp, nhạc về viên chăn xây hồn thơ. Người đi châu mộc chiều sương ấy,
có thấy hồn lao nẻo bến bờ, có nhớ dáng người trên độc mộc, trôi dòng nước lũ, hoa đong đưa. Tây tiến đoàn binh không mọc tóc, quân xanh màu lá giữ oai hùng, mắt chừng gửi mộng qua biên giới, đêm mơ Hà Nội sáng kiều thơm. Giải rác biên cương mồ viễn xứ, chiến trường đi chẳng tiếc đời xanh, áo bào thay chiếu anh về đất, sông mã gầm lên khúc độc hành. Tây tiến người đi không hẹn ước, đường lên thăm thầm một chia phôi, ai lên Tây tiến mùa xuân ấy, hồn về sầm nứa chẳng về xuôi.